bố con em được như thế này, con em được như thế này, con cảm, em cảm thấy là hạnh phúc và không còn gì hạnh phúc hơn nữa. Dạ. Gửi tặng cho lời cảm ơn đến ban tổ chức chương trình. Một bài thơ nhỏ ngắn gọn, nói chung là chưa được ý nghĩa cho lắm, chiều mới viết xong. Lời cảm ơn hành trình lột xác mùa năm tôi đây nhắn gửi với bao tâm tình. Cảm ơn bệnh viện hôm nay đã cho tất cả các em nụ cười. Bác sĩ ngày đêm miệt mài tính sao cho kỹ, giải bài toán ra. Đông về chẳng ngại phong ba, nắng mưa chẳng ngại đường xa đường gần. Hành trình ai cũng thêm thân, mong cho cuộc sống muôn phần sáng tươi. Cảm ơn quà tặng tuyệt vời đã làm tất cả rạng người các em. Nói chung là em chỉ biết rồi, và xin chân thành cảm ơn tất cả cô trường. Nhấn đăng ký kênh để đón xem những màn lột xác ngoạn mục nhất từ chúng tôi.